So you know that we call this program as a mentorship program. Và bạn biết đấy, mình gọi cái chương trình này của mình là chương trình mentorship. My job is to continue to inspire you with the 21-day ideas system that you can bring back to your workplace. Cái công việc của tôi đó chính là liên tục là có thể là truyền cảm hứng cho các bạn bằng những cái ý tưởng, bằng những cái hệ thống để các bạn có thể đem về cái nơi làm việc của mình. I hope that by now you have slowly realized that many of the systems that we are talking about, sharing about, I believe would be useful to your work. Và tôi hy vọng rằng bây giờ các bạn đã nhận ra một điều rằng là những cái hệ thống mà chúng ta đang nói với nhau nó thực sự là có ích cho công việc của các bạn. Time flies, huh? Và thời gian nó trôi đi thật là nhanh. We are now on the 18 days. Và ngày hôm nay chúng ta đã ở ngày thứ 18 rồi. Oh, you know, it just flies, huh? And và thực sự là nó trôi qua rất nhanh. you're most welcome to continue to join us in the next series. Và nếu mà các bạn có hứng thú thì xin hãy tham dự cùng với chúng tôi ở trong khóa sau nữa. Yes, each series I try to, add in about 20% more of the content. Mỗi cái khóa đến ấy thì tôi cố gắng để có thể đưa vào khoảng 20% cái nội dung mới. We were also likely to introduce the new diaries edition 2. Và bên cạnh đó chúng tôi cũng gần như là muốn giới thiệu cho các bạn một cái phiên bản mới của cuốn nhật ký. So the diaries that you have is that we're going to put in scripts and some other added informations for you to implement better. Vậy thì có một số những cái thay đổi ở cuốn nhật ký hiện tại, đó chính là chúng tôi sẽ đưa vào nhiều hơn những cái kịch bản cũng như là sửa chữa một số thứ, đưa vào những thông tin nhiều hơn. And today, yesterday we were speaking about the fast start system. Và ngày hôm qua chúng ta cũng vừa nói chuyện với nhau về cái hệ thống khởi động nhanh. By now you would have all understand, I hope, about building up a sales organization. Và hy vọng rằng đến thời điểm hiện tại các bạn đã hiểu về như thế nào để có thể là xây dựng một cái tổ chức bán hàng rồi. We have continuously emphasized on sales because we all know that sales is about bringing in revenue. Và chúng ta cứ liên tục nhấn mạnh học tập về bán hàng bởi vì chúng ta biết rằng bán hàng là về doanh thu. Without making sure that our business bring in revenues. Đảm bảo rằng là nếu mà chúng ta đảm bảo rằng là có thể đem lại được về doanh thu. We can never, survive in companies. Thì chúng ta không thể nào mà sống sót được ở công ty. More so as a startup. Và startup nó cũng như thế. So there's a reason why throughout our whole startup education program specific to startup, we always emphasize the importance of selling. Vậy thì đấy là lý do tại sao mà xuyên suốt cả cái quá trình của chúng ta, khi mà chúng ta càng học về startup ấy, thì chúng ta càng nhấn mạnh cái bán hàng. I think that the last 20 years of internet marketing. Và tôi nghĩ rằng là khoảng 20 năm gần đây là thời đại của internet marketing. We have the world of Amazon. Thế giới của Amazon. And it has evolved into today where a lot of even products are sold on social media. Và rất là nhiều những cái sản phẩm ngày nay được bán ở trên mạng xã hội. And you notice that the last few years, social media are lesser of the selling but generating leads. Và các bạn có thể thấy rằng là những cái mà ở trên mạng xã hội ấy, thì nó không phải là nó bán nhiều ở trên đấy, nhưng mà chủ yếu là chúng ta tìm kiếm khách hàng ở trên đấy. And it's only certain kind of easy products to be sold will be bought on the internet. Và một số những cái sản phẩm mà dễ bán ấy thì cũng có thể bán được ở trên mạng xã hội, trên internet. So I think that when Vietnamese, for example, are getting richer, và tôi đoán là khi mà cái người Việt Nam trở nên giàu có hơn, they will probably appreciate more high value products. Người ta sẽ đánh giá cao những cái giá trị sản phẩm, giá trị cao hơn. And when you deal with high value product like expensive watch, for example. Và ví dụ như bạn xử lý với một cái số sản phẩm giá trị cao như là cái đồng hồ chẳng hạn. High fashions. Hoặc là một số cái sản phẩm thời trang. All these things requires direct selling. Tất cả những cái đó nó đều yêu cầu cái việc bán trực tiếp. Sometimes more face to face than anything. Và nhiều khi là chúng ta phải bán trực diện, chúng ta bán mặt đối mặt luôn. What it means is this, that I think that the 21st century skills is really about selling. Vậy thì cái điều này có nghĩa là gì? Có nghĩa rằng là tôi tin rằng ở trong cái thế kỷ 21 chúng ta vẫn cần cái kỹ năng bán hàng nhiều lắm. I believe technology will evolve and become easier and easier, meaning that it's
harder, when it's easier, it's harder to sell because everybody flooding into that mode. Và tôi tin rằng là cái công nghệ nó sẽ khiến cho cái công việc của chúng ta nó trở nên dễ hơn, và bởi vì là nó dễ hơn thế nên là nó cũng đồng nghĩa với cái việc là khó hơn, bởi vì là người ta có thể dễ dàng tiếp cận, thế nên là cái sự cạnh tranh nó cũng cao. I believe that with the mix of technology, face-to-face selling will change. Và tôi tin rằng là với cái sự tham gia của công nghệ thì cái việc bán trực tiếp nó cũng sẽ thay đổi. So that's the reason why selling skill, in my opinion, with some good changes because of technology, will be the future. Thì tôi mới cảm thấy rằng là cái việc bán hàng với một số những cái sự tham gia của công nghệ, với một số những cái sự thay đổi, thì tôi nghĩ rằng là ở trong tương lai cái việc bán trực tiếp cực kỳ là quan trọng. Yes, so that's the reason why throughout this whole 21 day and most of our program are very much focused on selling. Thì đấy là lý do tại sao xuyên suốt 21 ngày này của chúng ta và rất là nhiều những cái chương trình khác chúng ta tập trung vào bán hàng. Like in the past, soft skill is just communications. Và giống như ở trong một số những cái kỹ năng mềm ấy cực kỳ là quan trọng. But future is communication with the right mindset and objective. Nhưng mà ở trong tương lai chúng ta không thể nào mà giao tiếp nguyên được, chúng ta phải giao tiếp với một cái mục tiêu cụ thể và một cái tư duy đúng đắn. So when we are all set, và khi mà chúng ta đã thiết lập, today we are moving into this idea called Lean Canvas. ngày hôm nay chúng ta chuyển sang một ý tưởng gọi là Lean Canvas. Now Lean Canvas has been around for a while. Và Lean Canvas đã ở thị trường trong một vài năm rồi. It has been used by startup to be able to validate the business idea. Và nó giúp cho những cái người khởi nghiệp có thể là thẩm định được ý tưởng kinh doanh. Now before I get there, và trước khi mà tôi đi vào đó, you would also appreciate that actually today after about 8 o'clock we're going to run a program called the VC. Và các bạn mới nhận ra một điều rằng ngày hôm nay khoảng 8 giờ chúng ta sẽ có một cái chương trình gọi là VC. Now VC board we call it, it's like an online Shark Tank. Và cái chương trình VC board của chúng ta nó như kiểu là chương trình Shark Tank online vậy. Now, but it is a learning model. Nhưng mà nó là một cái mô hình học tập. You know that startup education has built from Alps to Rome leader to the 21 day that we are in right now. Và bạn biết rằng là cái chương trình của chúng ta được xây dựng từ cái chương trình F, sau đó đến Rome Leader, sau đó đến chương trình 21 ngày. And also we have completed what we call the mini startup program. Và sau đó là chúng ta đã hoàn thành cái chương trình 10 ngày mini startup. Of which they learn about Lean Canvas. Mà ở trong cái chương trình đó người ta học về Lean Canvas. And of course now they are now pitching to a group of investors from what they have learned throughout the Lean Canvas, business canvas, and business plan to develop a business deck or business presentation later to present. Và bây giờ là cái thời điểm mà người ta chiêu hàng, người ta kêu gọi vốn để có thể là thuyết trình. So what we are doing is this, that we learn about the business system. Vậy thì những cái gì mà mình làm đó chính là mình học về cái hệ thống kinh doanh. We then learn about how to set up business. Và sau đó mình học cái cách làm như thế nào để có thể thiết lập doanh nghiệp. Develop business plan. Và thiết kế cái kế hoạch kinh doanh. And pitch for investment. Và sau đó mình có thể là chiêu hàng, kêu gọi đầu tư. So I'm really happy that we have completed the first series of mini startup. Tôi thực sự là vui bởi vì là chúng ta đã hoàn thành cái khóa đầu tiên của chương trình mini startup. We have like about 70 of our people from the 21 day has went on to learn about Lean Canvas, business canvas, and developing a good business plan. Và chúng ta đã xong cái khóa đầu tiên của khoảng 70 người ở trong cái chương trình mini startup học về Lean Canvas, business canvas và kế hoạch kinh doanh. I believe that this sort of programs is going to be very big in the next few years to come. Và tôi hy vọng rằng cái chương trình này sẽ thực sự là bùng nổ trong một vài năm tới. Because I keep repeating that Vietnam is a startup nation. Bởi vì là tôi cứ liên tục nhắc lại Việt Nam trở thành cái quốc gia khởi nghiệp. Because of the economic opportunities. Bởi vì là những cái cơ hội về kinh tế. The existing business need to know how to do business properly, yeah? Và những cái công ty, những cái business hiện tại cần phải biết làm như thế nào để làm kinh doanh một cách thích đáng. We call it the best practices. Và chúng ta gọi nó là cái lành nghề nhất, thực hiện một cách nó thực tế nhất. Good business at some point they need to raise money. Và những cái kinh doanh tốt ấy, nhiều khi người ta cần phải kêu gọi vốn. From business or investors, from the bank or investors. Từ ngân hàng hoặc là kêu gọi từ những nhà đầu tư. So they need the documents and presentation skill to be able to present
to the banks or the investors. Thế nên là chúng ta cần những cái bản thảo để có thể là kêu gọi và thuyết trình trước những cái ngân hàng hoặc là nhà đầu tư In order to raise money. để có thể kêu gọi vốn. So what we have done and what I've done is to develop this 10-day mini startup program. Vậy thì những cái gì mà chúng ta đã làm đó chính là đưa ra cái chương trình 10 ngày mini startup. For people, or those of you that are interested to really get into startup. Mà dành cho những ai trong số các bạn thực sự là hứng thú để khởi nghiệp. For the existing business owner to learn about how to build a good business plan. Hoặc là dành cho những cái người nào mà đang làm kinh doanh để các bạn học về cách làm như thế nào để phát triển một cái kế hoạch kinh doanh. And I believe that it is already in statistics that show that Vietnam investment from foreign investors are coming in a lot. Và có những cái nghiên cứu chỉ ra rằng là những cái nhà đầu tư nước ngoài chắc chắn rằng người ta sẽ đầu tư vào Việt Nam rất nhiều. And more very smart businessmen will look out for good business to invest in. Và rất là nhiều những cái người kinh doanh người ta sẽ đi tìm kiếm những cái mô hình kinh doanh để có thể đầu tư vào. So what it means is that business owner startup needs to know how to do proper business in best practices. Vậy thì những cái người mà làm kinh doanh ấy, những cái doanh nghiệp của chúng ta cần phải biết cách làm như thế nào để có được một cái bản thảo kinh doanh thật là tốt. How to turn ideas into reality. Làm như thế nào để có thể chuyển ý tưởng thành thực tế. And reality is what people are looking for. Và thực tế là những cái gì mà người ta đang tìm kiếm. So please join us for the 8 o'clock VC board program. Vậy thì xin hãy tham dự cùng với chúng tôi vào chương trình 8 giờ VC Board. Today and tomorrow we have got like 7 team of them to do a presentation of Romi. Và 2 ngày, ngày hôm nay và ngày mai chúng tôi sẽ có một cái đội nhóm 7 người trong số họ có thể 7 cái đội nhóm trong số họ để có thể là làm một cái dự án thuyết trình về Romi. Romi is a real business case. Romi nó là một cái trường hợp kinh doanh thực sự. That is built on the Rome system from Alps. That we are doing now. Mà nó được xây dựng dựa trên một cái hệ thống Rome mà chúng ta đi từ F tới bây giờ. And the coaching program that we are doing in Rome Leaders. Và những cái chương trình huấn luyện mà chúng ta đang làm ở trong Rome Leader. Now, Voices of Sales are introducing apps to be able to support this. Thì bây giờ Voices of Sales giới thiệu một cái ứng dụng để có thể hỗ trợ cái điều này. So this is a very interesting case study. Thì đây là một cái case study cực kỳ là thú vị. That is done by the mini startup participants. Mà nó được làm bởi những cái người tham dự ở trong chương trình mini startup. And there are 7 different business plans that will be presented to the investors. Và sẽ có 7 cái bài thuyết trình để có thể thuyết trình trước những cái nhà đầu tư. Alright, so please join us. Vậy thì xin hãy tham dự cùng với chúng tôi. And the question is, what is lean canvas? Vậy thì cái câu hỏi đặt ra rằng là lean canvas nó là cái gì? If you have a business idea, nếu mà bạn có một cái ý tưởng kinh doanh, and you have got a group of co-founders, we call them. Và các bạn có một cái nhóm người co-founder. What basically you come together is to actually get together and discuss and validate a business idea. Vậy thì những cái gì mà bạn làm đó chính là có một cái nhóm người co-founder, chúng ta đến với nhau và chúng ta ngồi lại và thẩm định ý tưởng kinh doanh. And lean canvas are made up of what we call the 7 boxes. There are 9 boxes that you see here. Và cái lean canvas của chúng ta nó được làm nên bởi 9 cái thành phần mà các bạn thấy ở đây. You know that when we have a business idea, và các bạn biết rằng khi mà chúng ta có một cái ý tưởng kinh doanh, we are here to solve problem, right? Chúng ta ở đây để chúng ta giải quyết vấn đề. The solutions that you develop is to solve somebody else's problem. Cái giải pháp mà các bạn đưa ra nó là một cái giải pháp cho cái vấn đề của ai đó. And who is that somebody else is your target market. Vậy thì một số ai đó là ai? Đó chính là cái người phân khúc khách hàng của bạn. So that as you develop your solutions, vậy thì miễn là các bạn phát triển ra cái giải pháp của mình, you make sure that you have a unique value proposition. Thì các bạn đảm bảo rằng là các bạn phải có cái đề xuất giá trị đặc biệt. And among your competitors, you got a very unfair advantage. Và ở giữa những cái người đối thủ ở ngoài kia thì các bạn đảm bảo rằng là chúng ta có cái lợi thế cạnh tranh độc quyền. So when you do that, you need to know how do you communicate with your customers to get your customer to buy. Vậy thì khi mà các bạn làm điều đó thì các bạn cần phải biết làm như thế nào để mình có thể là giao tiếp với khách hàng để có thể là khiến cho khách hàng mua. And of course, when you get your customers to buy, you need to know how much you want to charge them. Vậy thì khi mà chúng ta có khách hàng để mua rồi thì chúng ta cũng cần phải biết rằng là chúng ta thu của họ bao nhiêu tiền. What is your revenue model? Đâu là cái dòng doanh thu? And you know, in business, you need to have key metrics. Và tất nhiên là ở trong kinh doanh chúng ta cần phải có những cái chỉ số chủ chốt.
where you were able to monitor your success, mà ở đó các bạn có thể là kiểm soát được cái thành công của bạn, especially in startup. đặc biệt là trong khởi nghiệp. And obviously, why are we raising money? Và cái điều quan trọng đó chính là tại sao chúng ta lại phải kêu gọi vốn. Especially startup, we start from nothing, right? Đặc biệt là khi mà khởi nghiệp ấy là chúng ta không có gì. We need to be able to understand and study our cost structure. Thì chúng ta cần phải hiểu và học về cái cách là cái cơ cấu chi phí như thế nào. And so that we can plan to launch our program. Thì từ đó chúng ta mới có thể là ra mắt được cái chương trình. And this is exactly what we do in a 10-day mini startup program. Thì đây chính xác là những cái gì mà chúng ta làm ở trong cái chương trình 10 ngày mini startup. Yeah, so this is a 9 boxes of lean canvas. Và đây chính là 9 cái thành phần của lean canvas. So can you imagine right now? Bây giờ bạn hãy thử tưởng tượng That you yourself come up with a great business plan. rằng là chính các bạn Business idea lah. Chính các bạn có một cái ý tưởng kinh doanh. So you have got some buddies or some so-called co-founders. Và các bạn có một số ai đó, ví dụ như là cái người co-founder chẳng hạn. You get them together. Và bạn với họ cùng đến với nhau. You talk to them about this business idea. Và bạn nói với họ về cái ý tưởng kinh doanh này. And you got everyone excited. Và tất cả các bạn đều cực kỳ là hào hứng. Now you say, let's validate the idea, whether it works as a business or not. Bây giờ bạn nói với họ rằng là bây giờ chúng ta hãy cùng thẩm định cái ý tưởng kinh doanh này, xem nó có hoạt động thực sự hay không. Yes, now you use, so let's agree, let's use lean canvas. Và bây giờ chúng ta đã đồng ý rằng ok, sử dụng lean canvas. So that is where you get everyone to start thinking, okay, what do you think is the problem that we want to solve in this idea that I have? Vậy thì bây giờ các bạn cần phải nghĩ rằng là đâu là cái vấn đề mà tôi cần phải giải quyết ở trong cái ý tưởng này. And this is what I'm going to run through with you quickly today. This whole great idea. Đây là cái ý tưởng mà tôi sẽ chia sẻ cho các bạn một cách nhanh chóng ngày hôm nay. And I found out that actually in Vietnam, và tôi mới nhận ra một điều rằng là ở Việt Nam, out of 10 persons that we have, they're trying to do business. Trong 10 cái người mà chúng ta có mà cố gắng làm kinh doanh, They were so surprised that maybe less than 1% knows about lean canvas. Cực kỳ là ngạc nhiên rằng là chỉ có ít hơn một người biết về lean canvas mà thôi. So you see how much a person would need to know how to validate their business idea together with a group of people. Vậy thì các bạn nhận thấy một điều rằng là người ta cần thiết như thế nào để có thể thẩm định một cái ý tưởng kinh doanh cùng với một cái nhóm người khác. So I'm going to quickly go through the 9 boxes that every one of the co-founders are now thinking and writing it down. Và ngày hôm nay tôi sẽ chia sẻ cho các bạn một cách thật là nhanh chóng về 9 cái thành phần mà những cái người co-founder có thể đến họp với nhau và có thể là nhanh chóng viết nó ra. So it all starts with a problem, right? Nó luôn luôn bắt đầu từ cái vấn đề. Some of the first question you always ask. Một số những cái câu hỏi mà bạn luôn luôn hỏi. What is the problem that our products and service need to solve? Đâu là cái vấn đề mà cái sản phẩm và dịch vụ của tôi cần phải giải quyết? What is the pain point? Đâu là cái điểm đau? Is there how common this pain point is? Và cái điểm đau này nó có cái mức độ phủ sóng như thế nào? How many people needs to use it? Bao nhiêu người ta cần phải sử dụng nó? How much does the people willing to pay for me to fix up this problem? Và người ta sẽ sẵn sàng chi trả bao nhiêu tiền để có thể là khắc phục được cái vấn đề này. So you think about Uber, the Grab. Bây giờ mình hãy thử nghĩ đến Uber, Grab đi. What were they trying to solve? Đâu là cái vấn đề mà họ muốn giải quyết? You know that people has got a problem for waiting taxi under the sun. Và bạn biết rằng là nhiều người ta có cái vấn đề ở cái việc là người ta chờ đợi taxi. So you see, public get very frustrated. Thế nên là những cái người mà ở bình thường khi mà chúng ta gọi taxi thì chúng ta phải đợi họ rất là lâu. Thế nên là chúng ta cảm thấy rất là mệt mỏi. And in a busy day, và ở trong một cái ngày bận rộn, they got to stand under the sun, sometimes rain, just to wait for the taxi and catch the taxi. Nhiều khi chúng ta cần phải đứng dưới mưa và kể cả đứng dưới nắng để có thể là chờ đợi taxi và có thể là bắt được cái taxi. So first thing first, isn't that a big problem? Vậy thì cái điều đầu tiên đó chính là đấy liệu có phải là một cái vấn đề lớn hay không? You know, people are exposed. Và bạn thấy đấy, người ta giảm đi. To the weather. Người ta không có muốn là. And then when they have to wait for the taxi a long time, the taxi came along. Và người ta cần phải đứng ở ngoài cái thời tiết kia để người ta chờ đợi cái taxi. And suddenly you got 5 persons. Và đột nhiên là các bạn có 5 người. You have a small taxi.
chỉ có một cái taxi nho nhỏ mà They thôi. won't allow you to get in. Sau đó là người ta không cho phép bạn lên nữa. So frustrated, right? Cực kỳ là chán nản. They ask themselves, where do I find where I got to wait for a bigger taxi? Và mình mới hỏi bản thân mình rằng là tôi phải tìm kiếm cái taxi tiếp theo ở đâu bây giờ. So fine, I can't choose the taxi that I have. Và ok, cái vấn đề của tôi là tôi không thể nào chọn được cái taxi mà tôi muốn. I still got to wait. Tôi lại phải chờ đợi tiếp. So finally, the right taxi came. Và cho đến cuối cùng thì cái taxi đúng người nó mới đến. You go in. Và sau đó bạn đi vào. Sometimes this taxi driver bring you around just to get a high price, no? Và nhiều khi cái người lái taxi này, người ta cứ đưa bạn đi lòng vòng để cho lấy được giá cao. You get very angry. Bạn cực kỳ là giận dữ. You fight with the taxi driver. Và bạn thậm chí là còn chiến đấu lại với cái người lái xe luôn. So again, that is another bigger problem. Vậy thì đây lại là một cái vấn đề lớn nữa. I cannot plan my journey because sometimes it takes a much longer time. Và tôi không thể nào mà tôi lên kế hoạch được cái quãng hành trình của tôi. Nhiều khi nó tốn rất là nhiều thời gian. Oops, when I come to payment. Và khi mà tôi đi đến cái lúc mà tôi trả tiền. Sometimes they want me to pay in cash. Nhiều khi là người ta chỉ có cho phép tôi trả bằng And tiền mặt I don't have money in my pocket. Nhưng mà tôi không có tiền trong ví. I got big notes only, yeah. Very big notes means they only, let's say 200,000. Và ví dụ như là nói rằng là có khoảng 200.000 chẳng hạn. But I got 1 million Vietnam dong notes. Nhưng mà tôi chỉ có những cái tiền mà mệnh giá lớn thôi. The driver don't have change. Và cái người lái xe thì người ta không có tiền lẻ để có thể là trả lại tôi. So I got to look for someone for change. Và sau đó là tôi cần phải là đi xem tìm kiếm ai đó để có thể đổi tiền. You see, as a passenger, vậy thì bạn thấy đấy như là một cái người khách hàng. I have gone through so much inconvenience. Là một cái người đi ấy thì tôi cần phải đi qua rất là nhiều những cái thứ mà nó không thuận tiện. And sometimes, và nhiều khi I want to sit in the very very comfortable taxi. Thì tôi muốn ngồi ở trên một cái taxi thoải mái. Oh, I can't find. Nhưng mà tôi không thể nào mà tìm thấy được. Alright, so this is the problems that customer or passengers will face in the examples of Uber or Grab. Vậy thì đây chính là một số những cái vấn đề mà những cái người khách hàng khi mà người ta muốn bắt một cái taxi truyền thống, người ta phải đối mặt. And you agree that many people are willing to pay to solve this problem, huh? Và mình mới nhận ra một điều rằng là rất là nhiều người ta sẵn sàng trả tiền để có thể giải quyết những cái vấn đề này. So think about your ideas. Vậy thì hãy thử nghĩ về ý tưởng của bạn. How many people are willing to pay for this? Bao nhiêu người ta sẵn sàng trả tiền cho nó? Is the market big enough? Liệu rằng là cái thị trường nó có đủ lớn? Then you offer your solutions. Và sau đó là mình đưa ra được cái giải pháp của mình. What is the top 3 features of your solutions? Đâu là ba cái sản phẩm, ba cái tính năng hàng đầu của cái sản phẩm that can work towards solving this problem? mà nó có thể là giải quyết được vấn đề. Well, you know that Grab is an app, right? Và bạn biết rằng Grab ấy nó là một cái ứng dụng. Alright, it's easy. Nó dễ. Even when you sleep, you can plan your trip, huh? Và kể cả là khi mà bạn đi ngủ thì bạn cũng có thể lên kế hoạch You chuyến can đi của bạn. you can even plan for the next day to pick you up from here to the airport. Và thậm chí bạn cũng có thể là lên kế hoạch cho một cái ngày hôm sau để có thể là đưa bạn đi, đón bạn từ sân bay cho đến một cái điểm đến. So what? Grab can also, you can choose the type of cars that you wanted to be picked up. Và bên cạnh đó nhiều khi các bạn có thể lựa chọn được cái kiểu xe mà các bạn muốn. So you see, these are what we call the solution, the features that can solve the problem. Vậy thì các bạn thấy đấy, đây là cái mà chúng ta gọi là cái giải pháp hay là những cái tính năng để giải quyết vấn đề. So the next thing is that, is there any other alternative? Vậy thì có một cái điều tiếp theo đó chính là liệu là có bất cứ cái giải pháp tương tự nào khác hay không? Is there anyone at that time were doing Uber? Và ví dụ như là ở trong cái thời điểm đó có bất cứ cái người nào người ta đang làm giống như Uber hay không? Probably not at that time when Uber came out with this idea, right? Khi mà Uber ra mắt ấy, thì không có ai có thể là có cái ý tưởng đấy, chỉ có một mình Uber thôi. And what is key metrics? Và bên cạnh đó những cái chỉ số chủ chốt là gì? What are the indicators that you know that you need to have to monitor your success? Đâu là những cái chỉ số mà chúng ta cần phải biết rằng là chúng ta cần phải có nó để có thể là kiểm soát được và có thể là điều phối được cái sự thành công. What is the metric as in like revenues? Đâu là những cái chủ chốt, những chỉ số chủ chốt như là doanh thu chẳng hạn. How do you ensure that the customers are happy? Làm như thế nào để mình có thể đảm bảo rằng là cái người khách hàng người ta hạnh phúc? All right. How do you make sure that you are checking on yourself
to make sure that you are okay as you build your business. Và làm như thế nào để mình có thể là kiểm soát về bản thân, để mình có thể là cảm thấy được rằng là tôi đang đi như thế này là tôi đang ok. What is your cost structure? Bên cạnh đó thì cơ cấu cái chi phí là như thế nào? How do you make sure that you list down all the costs to actually operate your business? Làm như thế nào để có thể liệt kê ra tất cả những cái chi phí mà chúng ta cần để chạy cái doanh nghiệp? You know that going out there to acquire customers. Và bạn biết rằng là cái việc chúng ta đi ra ngoài kia để có thể là lấy được những người khách hàng. Can you imagine in the case of Uber? Hãy thử tưởng tượng ở trong cái trường hợp của Uber. Uber were also trying to solve the taxi driver problem. Và Uber cũng giải quyết những cái vấn đề của cái người lái xe taxi nữa. You know that so you need, how do you make sure that you educate this taxi driver or passenger how to use your apps? Vậy thì làm như thế nào để bạn có thể giáo dục được những cái người lái xe để sử dụng được cái ứng dụng của bạn? Of course, there's a cost to it. Tất nhiên là nó sẽ có cái chi phí cho nó. Yeah, so these are things that you know that you need to identify. You find your partners too, right? Vậy thì đây chính là những cái thứ mà chúng ta cần phải xác định. Chúng ta tìm kiếm những cái người cộng sự nữa. That is also cost to you, Thì đấy cũng chính là một cái chi phí dành cho chúng ta. And you know what? Và các bạn biết không? What is the unique value propositions? Đâu là cái đề xuất giá trị đặc biệt? What is the pain and gain that you need to solve? Đâu là những cái nỗi đau cũng như là những cái lợi ích mà các bạn muốn giải quyết? You know that in all products. Và bạn biết rằng là ở trong tất cả cái sản phẩm, when we need to actually, you know that a lot of us are doing digital marketing these days. Rất là nhiều người trong số chúng ta đang làm internet marketing ngày nay. And then I'm sure some of you, if you attended some internet marketing course. Nếu mà một số người trong số các bạn mà tham dự một số những khóa học về internet marketing, the trainer will always tell you that the content that you're going to put in. Và cái người trainer người ta sẽ nói với bạn rằng là cái nội dung mà các bạn đặt vô cực kỳ quan trọng. Must show your unique value proposition. Cần phải đưa ra được cái đề xuất giá trị khác biệt của bạn. And what is so unique about your products? Vậy thì đâu là cái điều thực sự là độc đáo ở cái sản phẩm của bạn? That is different from the rest. Mà nó khác biệt so với cái phần còn lại. That will benefit your customers very directly. Mà nó sẽ đưa đến cho cái người khách hàng một cách những cái lợi ích. Yeah, that you know that you will solve this pain and you will solve the pain of your customers. Và những cái này nó có thể là giải quyết được cái nỗi đau của khách hàng. You know that in the examples of Uber again. Và tôi lại quay trở lại cái ví dụ của Uber. You know that throughout the whole customers, we call it the journey. Bạn biết rằng là xuyên suốt cái quãng hành trình của khách hàng chúng ta gọi là cái hành trình khách hàng. From waiting for a taxi. Từ cái việc là chúng ta chờ đợi taxi. All the way to reaching a destination. Và cho đến cái thời điểm mà chúng ta đến được cái điểm đến. There was so much pain point. Thì có cực kỳ là nhiều những cái điểm đau. The customers will face. Mà những cái người khách hàng cần phải đối mặt. And if there is a gain, for example. Và nếu mà có một số những cái lợi ích kỳ vọng. So the solution was very clear. Thì cái giải pháp cực kỳ là rõ ràng. Uber came out with an app. Uber đưa ra một cái app. The app was really wonderful because it solved all the problems. Cái ứng dụng ấy nó cực kỳ là tuyệt vời bởi vì là nó giải quyết tất cả cái vấn đề. So the other interesting thing is that there is gain for the customers. Và có một cái điều quan trọng ở đây đó chính là thậm chí là nó còn có được một cái lợi ích mang lại cho khách hàng nữa. They have got loyalty points. Người ta có những cái điểm về điểm tiêu dùng. They even give you good discount. Người ta cũng đưa cho các bạn những cái phần discount giảm giá tốt. For using the apps, để có thể là sử dụng cái sản phẩm, sử dụng cái app. If you refer somebody, và nếu mà bạn giới thiệu một ai đó, you get bonus. Thì các bạn có được những cái phần thưởng. And their key partners are usually even taxi companies. Và thường những cái người mà partner chính cũng là những cái người mà công ty lái taxi chẳng hạn. And car companies, car hire company, rental companies. Và những cái công ty mà cho thuê xe. Where the Uber work with them, all right, to make sure that if driver refer driver to use the apps. Và khi mà Uber làm việc với họ để có thể đảm bảo rằng là những cái người lái xe người ta sử dụng cái app. Driver can get more incentive. Thì những cái người lái xe người ta có thể có được nhiều những cái hoa hồng hơn. So there's an obvious gain. Thì đây chính là một số những cái lợi ích mà chúng ta có thể dễ dàng nhận thấy. So the unique proposition is that Uber really can offer to solve all the problems
of the passengers reaching their destination on time. Vậy thì mình nhận thấy một điều rằng là có cực kỳ là nhiều Uber có thể giải quyết được những cái nỗi đau của khách hàng. Bên cạnh đó cũng đem lại được rất là nhiều những cái giá trị gia tăng cho khách hàng nữa. When we have a product idea, Khi mà chúng ta có được một cái sản phẩm ý tưởng về sản phẩm rồi, we need to do a competitor analysis. thì chúng ta cần phải làm một cái bài đánh giá về đối thủ. We need to know how many competitors are up there. Chúng ta cần phải biết được rằng có bao nhiêu cái người đối thủ ở ngoài kia. And we need to do an analysis. Và chúng ta cần phải có một cái bài đánh giá. Alright, to be able to check on all the competitors and ask ourselves, để có thể là kiểm tra ở tất cả những cái người đối thủ và hỏi ở bản thân mình. how is our products and solution different from the rest? Rằng là làm như thế nào để đảm bảo rằng là cái sản phẩm và dịch vụ của các bạn nó khác biệt so với cái phần còn lại. You know that in a place like this, I understand. Và bạn biết đấy, ở trong cái thế giới như thế này, When you have an idea and when you develop something, somebody else will copy very fast. khi mà bạn phát triển cái gì đó hoặc là bạn có một cái ý tưởng, người ta có thể copy rất là nhanh. Well, which is very normal, Cái điều right? đấy nó cũng cực kỳ là bình thường. If your idea is good, everyone try to copy. Nếu mà cái ý tưởng của bạn tốt thì tất cả mọi người đều cố gắng And copy. if your competitors has got a lot of money, Và nếu mà cái người đối thủ của bạn có rất là nhiều tiền, they can even build something better than you. và thậm chí là người ta còn có thể xây dựng một số thứ mà nó còn tốt hơn của bạn. Look at Uber again. Hãy thử nhìn lại Uber. When Uber came to Asia, Khi mà Uber đi đến châu Á, what happened? cái điều gì nó diễn ra? Grab took over, bought over because they are so rich. Và đó chính là cái Grab này, nó đã thâu tóm cái thị trường, đã mua lại Uber vì là quá giàu. So you see that you need to have what we call an unfair advantage. Vậy thì các bạn thấy đấy, cái mà các bạn cần đó chính là cái lợi thế cạnh tranh độc quyền. So that your competitors will find very hard to copy, yeah? Thì từ đó cái người đối thủ, người ta sẽ cảm thấy rất là khó để có thể copy. And even then, people, if your ideas is there and is working, you also over time your competitors will come in. Vậy thì khoảng những cái thời gian đó, thì khi mà cái ý tưởng của bạn nó hoạt động rồi, thì đấy là cái khoảng thời gian mà có cực kỳ những cái nhiều đối thủ nó đến. How do you ensure that, you know, as you develop your product, the competitors will not find easy to quickly get on so that you can make the money? Vậy thì làm như thế nào để bạn đảm bảo rằng là khi mà chúng ta phát triển ra cái sản phẩm và dịch vụ, cái người đối thủ của bạn không thể nào mà copy một cách ngay lập tức, phải để cho các bạn có thể kiếm tiền được một thời gian đã. Yeah, so this is what we call the unfair advantage. Thì đây là những cái gì mà chúng ta gọi là cái lợi thế cạnh tranh độc quyền. So remember the FAB. Hãy nhớ về cái F3B. FAB is the features of your solution. F3B, F đầu tiên đó chính là cái tính năng của sản phẩm. A is your unfair advantage. A đó chính là cái lợi thế cạnh tranh độc quyền. Benefit to your customers is your value proposition, right? Và cái lợi ích dành cho khách hàng đó chính là cái đề xuất giá trị khác biệt. Alright, so this is what this is also a process that you can understand the FAB of your idea or your product very well. Vậy thì đây chính là một cái quy trình mà chúng ta có thể sử dụng để có thể hiểu được về cái ý tưởng của mình, thẩm định được cái ý tưởng của mình. And this is a very powerful exercise. Và đây là một cái bài tập cực kỳ là có sức mạnh. An exercise that you get your people together. Để khiến cho những cái người của bạn đến cùng với nhau. When you have an idea. Khi mà bạn có ý tưởng. Or even in your existing products. Hoặc là kể cả ở trong cái sản phẩm hiện tại của bạn. To run an exercise called Lean Canvas. Để có thể là chạy một cái bài tập gọi là Lean Canvas. To get everyone to come out the FAB of your products. Để có thể là đưa ra F3B của sản phẩm của mình. And then from there, what you do is that you look at your customers sectors. Vậy thì từ đây những cái gì mà mình làm đó chính là mình nhìn vào cái phân khúc khách hàng. Who are your prospects? Ai là cái người khách hàng? How are they connected to the problem? Làm như thế nào để những cái người đấy người ta kết nối với cái vấn đề? Of course, Uber focus on the passengers, right? Và tất nhiên là cái người Uber ấy, cái app ứng dụng Uber, người ta tập trung vào những cái người khách hàng, những cái người đi. One that wants the convenience of reaching their destination in the most comfortable way on time. Là cái người hành khách mà người ta cần phải đi đến cái điểm đến của họ vào trong đúng thời gian. It was great because not only the passengers are using the app. Và cái điều đấy nó cũng tuyệt vời bởi vì là không chỉ riêng cái hành khách sử dụng cái app. Car owners are using this to make extra income. Mà những cái người lái xe người ta cũng sử dụng để có thể là kiếm thêm được thu nhập. So that's the reason why it has become one of the most
famous business in the world. Thì đấy là lý do tại sao nó trở thành một trong những cái business nổi tiếng nhất ở trên thế giới. So it is like when we look at our customers, Và nó giống như kiểu là khi mà chúng ta nhìn vào khách hàng we need to be very clear. thì chúng ta cần phải cực kỳ rõ ràng. Very clear who is the profile of our customers. Chúng ta cần phải rõ ràng rằng là đâu là cái hồ sơ của cái người khách hàng này. That is the reason why we know we have been going through qualifying leads and so on. Thì đấy là lý do tại sao mà chúng ta cần phải phân loại khách hàng. The more we know about the targeted customers, Và chúng ta càng biết nhiều về cái người khách hàng của chúng ta, the clearer that we understand who they are, what they are, and what they are suffering. thì chúng ta càng biết rõ hơn rằng là họ là ai, họ đang như thế nào và họ đang gặp cái vấn đề gì. So that we were able to develop very unique features to make sure that we solve those problems. Thì từ đó các bạn mới có thể là đưa ra được một số những cái đề xuất giá trị khác biệt để có thể giải quyết được những cái vấn đề của họ. So knowing your customers are very important. Thế nên là cái việc mà biết cái người khách hàng của bạn cực kỳ là quan trọng. And especially we are startup, Và đặc biệt là khi mà chúng ta khởi nghiệp, we only got so little money to be able to try to go to every customers, no? chúng ta chỉ có rất là ít tiền để có thể là cố gắng để đi tới những cái người khách hàng mà thôi. So that's the reason why we need to be very, very clear with the target our customers that we are working on. Thế nên là chúng ta cần phải cực kỳ là rõ ràng với cái khách hàng mà chúng ta hướng tới. Yeah. So with this in mind, Vậy thì với cái điều đó, all right, we now need to say, look here, how do we get to the customers? vậy thì bây giờ chúng ta cần để biết rằng là làm như thế nào để chúng ta có thể hướng tới cái người khách hàng. In what way do we want to reach our customers? Ở cái cách nào thì chúng ta muốn chạm tới cái người khách hàng? Directly, Một cách trực tiếp, form our sales team, hay là hình thành một cái đội nhóm, send them to the market and look for customers, hình thành một cái đội nhóm bán hàng, đưa họ đi ra ngoài thị trường và họ có thể bán. or communicate through internet, for example, Hoặc là chúng ta có thể giao tiếp thông qua internet, or work with key partners. hoặc là làm việc với một số những cái người partner chủ chốt. And whichever way, there are many ways to get to your customers. Và dù bằng cách nào đi chăng nữa thì nó có một vài cái cách để có thể là giao tiếp với những người khách hàng của bạn. You need to find the best way to get there. Và chúng ta cần phải tìm được cái cách tốt nhất để có thể đi đến đó. Particularly, for example, your startup. Đặc biệt là khởi nghiệp startup. You know that channel is very, very critical to the survivors of the startup. Và bạn biết được rằng là những cái kênh ở đây nó cực kỳ là quan trọng đối với startup. For example, if you have an idea, ví dụ như khi mà bạn có một ý tưởng, and you know that you're going to spend a lot of money if you want to do internet marketing. và bạn cần phải biết rằng là bạn phải dành ra rất là nhiều tiền nếu mà bạn muốn làm internet marketing. To spend money and get the expertise to be able to patiently wait for the results to come. Để có thể là dành tiền, để có thể là chờ đợi những cái khách hàng, chờ đợi những cái kết quả nó sẽ đến. Or straightforward, you have your sales people. Hoặc là ngay một cách lập tức là các bạn có những người bán hàng của bạn. Motivate them. Và truyền động lực cho họ. Pay them high commissions. Trả cho họ cái hoa hồng cao. Get them to the market to find the customers. Và đưa họ ra ngoài thị trường để họ có thể bán cho khách hàng. Of course, people like me, like a foreigner like me. Và tất nhiên là những cái người như tôi là những cái người mà nước ngoài. I like to invest into Vietnam. Tôi rất là thích đầu tư vào Việt Nam. Of course, I need to find key partners, right? Và tất nhiên là tôi phải đi tìm những cái người mà cộng sự. For example, Ví dụ Romy, for example. Ví dụ như Romy. Our key partner is startup education. Ví dụ như là người partner chính của chúng ta là startup education. We help to build apps. Chúng ta cần phải xây dựng cái chương trình, chúng ta xây dựng từ chương trình app. We help to make sure that they achieve the result. Chúng ta cần phải đảm bảo rằng là họ đạt được cái kết quả. We make their life better by introducing Romy. Và chúng ta khiến cho cái cuộc sống của họ tốt hơn bằng cái việc mà chúng ta sử dụng Romy. And you see, startup education will be voices of sales key partners. Vậy thì các bạn thấy đấy, startup education sẽ trở thành cái người partner của voices of sale. Their expertise is to be able to build a great community. Và cái mục tiêu đó chính là xây dựng một cái cộng đồng tuyệt vời. Voices of sales business is to offer them the tools to be able to solve their problem. Và bên cạnh đó, voices of sale là một cái công ty có thể ở đó để có thể là cung cấp những cái công cụ cho họ để có thể giải quyết vấn đề. Yes, and you see the last box of the lean canvas is revenue. Vậy thì bạn thấy đấy, cái cột cuối cùng ở trong lean canvas đó chính là về cái doanh thu. Revenue stream. Cái dòng doanh thu. What is your revenue model? Đâu là cái mô hình doanh thu của bạn? How do you decide your gross margin? Làm như thế nào để bạn có thể quyết định được là những cái lợi nhuận, cái biên lợi nhuận gộp? When you throw in
your products, khi mà chúng ta đưa cái sản phẩm của mình vào, how long your products is going to last. cái sản phẩm của bạn ấy nó sẽ ở trong thị trường trong khoảng thời gian bao lâu. And very often the product sometimes, will last a while if you don't try to get the market. Và thường nếu mà các bạn không cố gắng để có thể là thâu tóm được cái thị trường thì nó chỉ tồn tại ở trong một cái khoảng thời gian ngắn mà thôi. How do you decided to charge people? Làm như thế nào để mình có thể phải quyết định là thu phí của người ta như thế nào? Like I say, does your customer willing to pay that sum of money? Và như là tôi nói rằng là cái người khách hàng của bạn, người ta có sẵn sàng là chi tiền hay không? Have you done your market research? Liệu rằng là các bạn đã làm xong cái nghiên cứu về thị trường hay chưa? Revenue is everything. Và doanh thu là tất cả mọi thứ. All right. So this is the 9 boxes of lean canvas. Vậy thì đây chính là 9 cái thành phần của Lean Canvas. So I want to bring you back to these 9 boxes again. Tôi muốn là đem các bạn quay trở lại về 9 cái thành phần này một lần nữa. Now, the ideas of this lean canvas is going to be very interesting if you try to have an idea and get a group of people and go through these 9 boxes. Và cái ý tưởng của Lean Canvas này nó cực kỳ là thú vị. Nếu mà các bạn có một cái ý tưởng và sau đó chúng ta cố gắng để có thể là có được một cái nhóm người để hình thành nên. And what we normally do is this, Vậy thì đây là cái gì mà chúng ta thường sẽ làm? we got a group of co-founders. Đó chính là chúng ta có một cái nhóm người co-founder. We give everyone a stack of sticky pad. Và The sticky pad you write and then you stick on it. chúng ta có đưa cho mỗi người một số những cái mẩu giấy nhớ. So you use a whiteboard. Chúng ta sử dụng những cái mảnh giấy mà chúng ta có thể là gắn lên tường ấy. Chúng ta sẽ sử dụng một cái bảng. You draw exactly this same format. Và chúng ta sẽ vẽ ra một cái format, một cái mô hình tương tự như thế này. And you write down all the titles to all the boxes. Và mình viết ra tất cả những cái đây là cái ô này nó là vấn đề, cái ô này nó là giải pháp, cái ô này nó là chỉ số chủ chốt. So there will be a moderator or the founders themselves. Và chúng ta là cái người mà founder thì chúng ta sẽ là người điều phối. So he talks about the business idea. Và sau đó là mình nói về cái ý tưởng kinh doanh. And then he starts with probably the market. You can start anywhere. Và chúng ta có thể là bắt đầu từ bất cứ đâu, chúng ta có thể bắt đầu từ cái thị trường, chúng ta có thể bắt đầu từ cái vấn đề. You can start with the problem. Chúng ta có thể bắt đầu từ cái vấn đề. Or you can start with your target customers. Hoặc là chúng ta có thể bắt đầu từ cái người khách hàng tiềm năng. Whichever way you think it is important from the start. Và bằng cái cách bất cứ khi nào mà các bạn nghĩ rằng là ở trong cái thời điểm ban đầu thì nó là quan trọng. Let's start with the problem. Vậy thì hãy cùng bắt đầu từ cái vấn đề. So you ask Sada, I got this idea. Và bạn nói với họ rằng là tôi có cái ý tưởng này. And let's look at this idea. What are the problems that we want to solve? Và hãy nhìn vào cái ý tưởng này, đâu là cái vấn đề mà mình muốn giải quyết. So now everyone will think. Và bây giờ tất cả mọi người đều suy nghĩ. And they write it on the sticky pad. Và sau đó là họ viết ra ở trong cái tờ giấy của họ. So once they finish, they will all tear it out and stick it to the box. Và sau khi mà họ làm xong ấy, họ viết ra và họ gắn lên trên cái bảng. Yes, so there are many sticky pads. Thì nó sẽ có rất là nhiều những cái mẩu giấy ở đây. So from the sticky pad now, everyone knows that okay, this is the whole problem that we want to solve. Vậy thì bây giờ tất cả mọi người đều biết rằng là đây là những cái vấn đề mà mình cần phải giải quyết. Let's look at which is the most serious problem. Bây giờ hãy nhìn vô xem đâu là cái vấn đề mà nghiêm trọng nhất. So now they pick this is number 1, number 2, number 3, let's say number 4. Và họ đưa ra đây là cái số 1, đây số 2, đây số 3 và đây số 4. So from there, let's go to the customer segment. Vậy thì từ đó thì đi qua cái phân khúc khách hàng. Who is our target market segment? Đâu là cái thị trường tiềm năng của chúng ta? Again, everyone started to write and stick on the board. Một lần nữa tất cả mọi người đều viết ra và người ta cũng gắn những ý tưởng đó lên trên cái bảng. So after they stick, we run through a discussion. Và sau khi mà họ gắn xong, chúng ta lại thảo luận với nhau. As a startup, which one should we focus on? Rằng là ở startup ấy thì đâu là cái thứ mà chúng ta nên tập trung vào? Let's say you go through it and say that okay, this is how we're going to do. Và sau khi mà chúng ta đi qua, chúng ta nói rằng là đây chúng ta làm như thế này đây. And let's study our solution. Và hãy cùng nghiên cứu xem đâu là cái giải pháp của mình. What is the solutions? What is the features of our solution? Đâu chính là những cái đặc tính của cái giải pháp của mình. That was my idea, but what is the features that we want to build? Đây là cái ý tưởng của tôi, nhưng mà đâu là những cái tính năng của cái ý tưởng, đâu là tính năng của cái giải pháp của tôi. For example, the features is that I wanted to have a features that works on technology, for example. Tôi nói rằng là tôi cần có một cái ý tưởng mà nó hoạt động dựa trên công nghệ chẳng hạn. It must be a mobile app. Nó phải là một cái ứng dụng ở trên điện thoại.
Or the solution could be you have got a certain features that will be able to like a switch, for example, even is a feature, whatever it is. Và ví dụ như là mình nói rằng là cái đặc tính của mình là phải có cái này, phải có cái kia chẳng hạn. So you will have got four of you all come up with all these ideas. Thì những cái người của các bạn đưa ra, 4 cái người thì đưa ra những ý tưởng như thế này. So now when you have a features, your solutions of your product, you got the problem to solve, you got your target market. Và bây giờ các bạn đã có cái vấn đề rồi, các bạn đã có cái phân khúc khách hàng rồi, và bây giờ các bạn cũng có cái đặc tính rồi. Then now you need to think about what is our unique features that competitions will not have. Thì bây giờ chúng ta cần phải nghĩ rằng là đâu là những cái đặc tính độc đáo mà cái người đối thủ của bạn mà người ta không thể nào mà có. How is it going to benefit our customers? Và nó đem lại cái lợi ích gì cho cái người khách hàng? Let's come up with some unique value propositions. Hãy cùng đưa ra một số những cái đề xuất giá trị khác biệt. So now you have got 1, you got 2, let's say you got 3, and then you got a 4. Và bây giờ nói từ giả sử là các bạn có 1, các bạn có 2, 3, 4 đi. The next thing is this, that okay, let's talk about what is our unfair advantage. Và cái điều tiếp theo đó chính là hãy nói về cái lợi thế cạnh tranh độc quyền. So you think about who are the competitors out there. Và bây giờ mình thử nghĩ xem ai là cái người đối thủ ở ngoài kia. And say, oh, our unique feature is this, number 1, number 2, everyone has got their own idea. Và chúng ta nói rằng là đây cái lợi thế cạnh tranh độc quyền của chúng ta là thế này, thế này, thế này. So you see, so now what we are doing is that we already have a very clear picture of how does our idea going to serve the market. Vậy thì các bạn thấy đây, bây giờ chúng ta đã có một cái bức tranh cực kỳ rõ ràng rằng là những cái sản phẩm của chúng ta nó sẽ phục vụ thị trường như thế nào. So how do we get our products and services into the market? Làm như thế nào để chúng ta có thể là đưa cái sản phẩm và dịch vụ của chúng ta đi ra ngoài thị trường? Oh, let's look for partners. Đúng rồi, cố gắng là chúng ta có thể là đi tìm kiếm những cái người đồng hành, những cái người partner. Maybe we engage salespeople. Có thể là tiếp xúc với một số những cái người mà bán hàng chẳng hạn. Or internet. Hoặc là internet. So this could be some ideas that contributed by your people. Thì đây có thể là một số những ý tưởng mà được đóng góp bởi những cái người trong đội nhóm của bạn. So once you have a clear plan now. Một khi mà bạn đã có cái kế hoạch rõ ràng bây giờ rồi. And ask yourself, how do you monitor yourself to make sure that we are successful? Thì bây giờ cần phải hỏi bản thân mình rằng là đâu là những cái chỉ số chủ chốt mà chúng ta cần phải đo lường. And the 4 partners will come out with different ideas. Và những cái người partner người ta đưa ra những ý tưởng khác nhau. And you organize them together. Và chúng ta tổ chức nó lại với nhau. Well, how do we charge our customer now? Làm như thế nào để mình thu phí được? Alright, what is the best way? Đâu là cái cách tốt nhất để có thể là thu phí? So again, we come out with all these things. Và lại một lần nữa thì chúng ta đưa ra được cái này. And then once you do that, you now look at what do you think will be the cost structure that we need to focus on. Vậy thì một khi mà mình làm cái này rồi thì mình cần nghĩ rằng là đâu là những cái cơ cấu chi phí mà mình cần phải chi trả. You see, by the end of the day, all the people that you have together will now stick up the whole board. Vậy thì bạn thấy cho đến cuối cùng những cái người mà bạn có, người ta sẽ hoàn thành cả cái bảng này. So you see, you have just solved one very important problems of a new ideas. Vậy thì các bạn thấy đấy, các bạn vừa mới giải quyết một cái vấn đề cực kỳ là quan trọng khi mà chúng ta có ý tưởng. By the look of the 9 boxes through the discussions of your co-founders. Bằng cái cách mà chúng ta nhìn vào 9 cái hộp khác nhau ở đây. You have a very clear picture now. Chúng ta có một cái bức tranh cực kỳ là rõ ràng. How you can move forward. Làm như thế nào để chúng ta có thể tiến lên. And even decide whether I should start or not. Và thậm chí là có thể quyết định rằng là tôi có thể bắt đầu hay không. Or do the business. Hoặc là tôi có thể là làm kinh doanh ngay. Because at the end of this exercise, you may feel that, hey, this is a bad idea. Like I cannot find any uniqueness about my business idea. Và có thể rằng là khi mà chúng ta làm cái này, chúng ta nghĩ rằng là ôi cái này nó chỉ là một ý tưởng thôi, nó không phải là một cái ý tưởng tốt, tôi không thể nào mà tôi tìm ra được cái đề xuất giá trị khác biệt ở trong ý tưởng của tôi. Or suddenly you realize, hey, we don't have money leh. Và một số khi chúng ta nhận ra rằng là tôi không có tiền. And sometimes you can find the differences among the partners. Thế nên là nhiều khi chúng ta cũng có thể là tìm kiếm được một số những ý kiến khác nhau từ những người partner. Some don't want to charge. Một số người người ta không muốn là thu phí. Some want to charge very high. Một số người ta muốn là thu phí rất là cao. An opportunity for all the partners to come together. Và có thể là những cái cơ hội cho những cái người partner đến với nhau. And even decide whether
are you the right person that we should work together? Và có thể quyết định rằng là bạn có phải là những cái người mà hợp lý để tôi có thể làm việc với bạn một cách nghiêm túc hay không. And that's how powerful this business idea is. Thì đây chính là cái tầm nhìn, đây chính là cái lợi ích của cái ý tưởng này. Or totally cannot work. So these ideas of lean canvas. Đây chính là cái ý tưởng lean canvas. And if you review it, và nếu mà các bạn xem lại nó, you will definitely able to help you to decide whether you should move forward or not. Thì nó sẽ giúp cho các bạn có thể là biết rằng chúng ta có nên tiến lên hay là không. And with the people that you wanted to choose to work with. Và đối với những cái người mà chúng ta chọn để chúng ta làm việc với họ. Right. So with this, I hope today you have walked away with a system called the lean canvas. Và với cái điều đó tôi hy vọng rằng ngày hôm nay các bạn đã học được một cái hệ thống gọi là lean canvas. And it has been a very, very interesting ideas for anybody that wanted to start a business. Nó là một cái ý tưởng cực kỳ là tuyệt vời cho những cái ai mà muốn khởi nghiệp kinh doanh. And this is exactly what we do in a 10-day mini startup. Và đây chính xác là những cái gì mà chúng ta làm ở trong 10 ngày mini startup. From here we go on to what we call the business canvas. Và từ đây chúng ta sẽ bắt đầu đi sang cái mà chúng ta gọi là business canvas. And then build a business plan. Và xây dựng một cái kế hoạch kinh doanh. So it all started with an idea. Thế nên là tất cả nó đều bắt nguồn từ một cái ý tưởng. Many businesses and startup no need to fear. Rất là nhiều những cái ý tưởng, những cái business không cần phải thất bại. If you find out whether your idea work or not from the start. Nếu mà các bạn có thể tìm ra rằng là liệu cái ý tưởng của bạn nó có thể hoạt động tốt hay không ngay từ thời điểm ban đầu luôn. If you could have done your lean canvas. Nếu mà các bạn có thể xong cái lean canvas. Thank you, and I hope this system will help you to think about your business in the future. Và tôi hy vọng rằng là cái này có thể giúp cho các bạn ở trong những cái kinh doanh của các bạn ở trong tương lai.